Imagine you want to say, this is my book in Vietnamese. How do you say it? Today, I show you two simple but very useful grammar points. Possessive structure with của and sentence pattern with cái này, cái đó, cái kia in Vietnamese. In this grammar video, we have three parts. First, I give you some Vietnamese input with vocabulary we use in this video. Then, I will explain the grammar points in English. And finally, we'll practice together so you can repeat and speak Vietnamese with me. If that sounds good, stay with me till the end. And now, let's start. Part 1, phần 1. So, trước khi học ngữ pháp, chúng ta học vài từ vựng đơn giản trước nha. Chúng ta học vài từ vựng đơn giản trước nha. Bạn hãy nghe và nói lại theo mình nha. Bạn hãy nghe và nói lại theo mình nha. Bạn hãy nghe và nói lại theo mình nha. Sách, sách, sách. Nhà, nhà, nhà. Xe đạp, xe đạp, xe đạp. Viết, viết, viết. Điện thoại, điện thoại, điện thoại. Xe hơi, xe hơi, xe hơi. Bạn hãy nghe và nói lại theo mình nha. Sách, nhà, xe đạp, điện thoại, viết, xe hơi. That's great. Now let me show you some pronouns. Đại từ, đại từ. Pronouns. Pronoun is đại từ. Okay, so today we learn three. Ba đại từ. Ba đại từ. Tôi, tôi. Bạn, bạn. Anh ấy, anh ấy. That's great. So these words we use in this lesson. Chúng ta sẽ sử dụng những từ này trong bài học hôm nay. Okay, now let's move on to the grammar part. Bây giờ mình bắt đầu học ngữ pháp. Số 1. Possessive structure. In Vietnamese, to say something belongs to someone, we say danh từ, của, đại từ. Here, danh từ means noun, của means of or belong to, đại từ means pronoun. So we call the pattern danh từ, của, đại từ is possessive noun phrase. Let's look at some examples. Sách của tôi. Sách của tôi. Sách của tôi. Nhà của bạn. Nhà của bạn. Nhà của bạn. Xe đạp của anh ấy. Xe đạp của anh ấy. Xe đạp của anh ấy. Is that easy? So the possessive structure is danh từ, của, đại từ, noun, của, pronoun. So which one do you use more often?
sách của tôi hay là điện thoại của tôi? Write it in Vietnamese in the comments. I'm waiting for your text. Now let's move to the grammar number 2. Ngữ pháp số 2. Ngữ pháp số 2. Sentence pattern with cái này, cái đó, cái kia. To say this, that, and that over there. In Vietnamese, we say cái này, cái này, cái này. And that, we say cái đó, cái đó, cái đó. And that over there is far over there. Cái kia, cái kia, cái kia. Cái này, cái đó, cái kia. And to make full sentences, we use this pattern. Cái này, or cái đó, or cái kia, plus là, plus possessive noun phrase. Now let's look at some examples. Cái này là sách của tôi. Cái này là sách của tôi. Cái này là sách của tôi. Cái đó là nhà của bạn. Cái đó là nhà của bạn. Cái đó là nhà của bạn. Cái kia là xe đạp của anh ấy. Cái kia là xe đạp của anh ấy. Cái kia là xe đạp của anh ấy. Okay, so now let's move to part 3, phần 3. Practice together. Luyện tập. Bạn nghe và nói lại nha. Listen to me and repeat. Viết của tôi. Cái này là viết của tôi. Điện thoại của bạn. Cái đó là điện thoại của bạn. Xe hơi của anh ấy. Cái kia là xe hơi của anh ấy. Great job! So now it's your turn to make sentences. You write 2 sentences in the comments. Use this grammar. For example, cái này là điện thoại của tôi. And your turn, write 2 sentences, please. So today we learned 2 very useful grammar points in Vietnamese. Possessive noun phrase, noun plus của plus pronoun. And sentence pattern, cái này, cái đó, cái kia, plus là, plus possessive noun phrase. And one more thing, what grammar point would you like me to share next time? Tell me in the comments and maybe your idea will be the next video. So that's it for today's lesson. Cảm ơn bạn đã học cùng mình hôm nay. Thanks for learning with me today. Please subscribe if you like this video and see you in the next video. Hẹn gặp lại.